Ta là Lâm Phược, Biệt hiệu là một sát thủ lừng danh thiên hạ. Đây là lần thứ 365 ta phụng mệnh trong năm nay. Cũng là thời gian ta liên tục hành sự. Đã 72 canh giờ hay là 96 canh giờ nhỉ? chẳng nhớ rõ nữa. Người khác làm việc quá sức thì rụng tóc, còn ta làm việc quá sức thì mất mạng. Tử thần, ngươi rốt cuộc đã kiệt sức rồi. Đứng dậy, chịu chết đi. Đứng dậy. Mệt mỏi quá đổi, chi bằng các ngươi tự đến đây. Kề cận cái chết vẫn còn cứng miệng. Xông lên, hãy dặn đầu hắn xuống cho ta. Nhiệm vụ đã hoàn thành. Làm tốt lắm. Tử thần, có một nhiệm vụ khẩn cấp ở Siberia. Trực thăng sẽ đến. Điểm tọa độ sau 5 khắc. Lập tức chuẩn bị. Dẫu là lừa trong đội sản xuất, cũng nên có lúc được nghỉ ngơi chớ. Nếu có kiếp sau, ta nguyện hóa thành gấu túi. Được nằm thì chẳng chịu ngồi. Cái thế gian chật vật mãi không thôi này. Tạm biệt vậy. Chẳng phải ta đã bị vùi trong tuyết ở Siberia rồi sao? Chẳng lẽ ta đã xuyên không? Lâm đại ca, người tỉnh rồi. Người không sao chứ? Hiện giờ là triều đại nào? Nay là Đại Lương Triều. Niên hiệu Vĩnh An thứ 23 vậy. Vĩnh An 23 năm. Quả là thời khắc lịch sử vô vị. Hoàng thượng bận tu tiên, quan lại bận làm trò giả dối. Bọn mang di phương Bắc đã tràn đến cao địa rồi. Cục diện này, thần tiên cũng khó cứu vãn. Tuy nhiên, sụp đổ cũng tốt. Nơi hoang tàn là chốn ngủ yên nhất. Chỉ cần đừng bắt ta ra tay cứu vãn. Nơi đây chính là thiên đường của kẻ an phận. Lâm đại ca đây là làm sao? Chẳng lẽ sốt đến hồ đồ rồi? Quân gia, xin hãy tha cho chúng ta. Tất cả đã dâng cho ngài rồi. Quân gia, ta cầu xin ngài, bọn súc sinh hai chân các ngươi đáng chết. Sống chỉ phí hoài lương thực. Vật gì đáng giá, mau giao hết cho lão tử. Cái chuồng heo rách nát này lại còn nuôi được một con phượng hoàng vàng thế này. Thân hình này, khuôn mặt này. Không được lại gần, ở đây không có tiền. Các ngươi mau đi, tiền bạc. Lão tử không thèm. Đây là thứ gì vậy? Một cái xác. Lại còn là một kẻ chỉ biết trốn sau lưng nữ nhân. Một phế nhân. Lại đây. Này, tên đáng chết, mở mắt ra mà xem. Chúng ta sẽ làm gì với nữ nhân của ngươi? Đại ca, để hắn chứng kiến mới thêm phần kịch tính. Ngươi xem cái bộ dạng hèn nhát của hắn kìa. Chắc hẳn đã sợ đến mức tè ra quần rồi. Đừng chạm vào hắn. Đó là lẽ dĩ nhiên. Lão tử bây giờ sẽ cho ngươi biết thế nào là bậc trượng phu đích thực. Đại ca, hãy cho hắn mở mắt đi. Lát nữa hãy biểu hiện cho thật tốt. Này, mau bỏ cái bàn tay dơ bẩn của ngươi ra. Ngươi muốn chết sao? Tên phế vật đáng chết. Lão tử bây giờ sẽ cắt lưỡi ngươi để làm mồi nhắm rượu. Yêu pháp, quỷ quỷ. Mau chạy. Đây chính là giang hồ, đầy rẫy sát khí, thần bí và những điều chưa biết. Thiếu gia, mùi vị này có vẻ không đúng. Hơn nữa, thôn này trông như sắp tan rã rồi. Chúng ta về thôi.
Nông Cạn, Bách Hiểu Sinh từng nói, phương Bắc biên cảnh, tử khí đông lai, Ất có gì nhân dáng thế? nơi cạn hoang du. Chim không thèm đậu, càng dễ ẩn chứa cao thủ tuyệt thế. Đi thôi. Sống được ngày nào hay ngày đó vậy. Tiểu, dân rượu ngon nhất. Thêm 2 cân thịt bò chín. Sống này chết mai rồi. Khoan đã, tiện thể cùng bổn thiếu gia trò chuyện dạo gần đây trong thôn. Có kẻ nào kỳ quái không? Hoặc là chuyện lạ. Chuyện lạ ư? Thiếu gia, người đến thật đúng lúc. Ngay vừa rồi đây, Trong thôn ta xuất hiện một sát thần. Nói rõ hơn đi. chính là tên lười biếng họ Lâm kia. Thường ngày đến trở mình cũng lười. Vừa nãy thủ lĩnh Mang Di đến nhà hắn gây sự. Người đoán xem sao? Sao vậy? Tên Lâm Phược đó đến cửa cũng lười ra, thậm chí còn chẳng rời khỏi giường. Phải, ta đã nấp trên tường mà xem. Tên Mang Di kia vừa vung đao, Lâm Phược liền ngáp một tiếng trong phòng. Xoẹt một cái, một đạo bạch quang, đó chính là kiếm khí, trực tiếp xuyên thủng cổ họng tên Mang Di. Ngáp một tiếng, kiếm khí xuất ra. Đây chính là thiên cương khí sao? Kiếm khí gì chứ? Đó là lôi pháp, Là chiếc đũa đó. là từ trời bay xuống đó. Lâm Phược khẽ động ngón tay, trời liền nổi sấm. Chắc chắn là đã thỉnh Lôi Công đến trợ trận. Thân cư lều tranh, Liệu sự liệu tính có vẹn toàn chăng? ngáp một cái liền giết người vô hình. Đây chẳng phải là vị thần nhân ẩn thế mà ta hằng khổ công tìm kiếm sao? Mau, hãy nói cho ta hay, vị thần nhân ấy hiện đang ở đâu? Ở đầu thôn phía đông, trong cái viện hoang tàn ấy. Thiếu gia, người chớ có đi, đó là một tai tinh. Đại quân mang tộc sắp kéo đến rồi. Tai tinh ư? Yên tức an tri hồng hồ chi chí. Đây là cơ duyên, một cơ duyên trời ban. A Phúc, Dạ có, đem nhân 100.000 năm của ta, Thiên Sơn Tuyết Liên. Phải, cả sính lễ cưới vợ nữa. đem xuống đây hết. Dân, bổn thiếu gia muốn bái sư. Mạng sống của trăm họ trong thôn ta hôm nay sợ rằng phải bỏ lại nơi đây rồi. Thôi rồi, tất cả đều tan nát rồi. Một vị quan đã chết. Đây chính là mối thù máu sâu nặng. Mau mau mau, nhanh lên, nhanh lên. A Phúc, xem ta đầu tóc có rối không? Cao nhân tính tình cổ quái. Ấn tượng ban đầu rất quan trọng. Nhất định phải thể hiện sự thành tâm của ta, sự lĩnh ngộ của ta, cùng với năng lực tài phú của ta. Thiếu gia, người ta đều nói mang tộc sắp tàn sát thôn làng. Chúng ta đây là đi chịu chết sao? Ngươi hiểu cái gì chứ? Có vị thần nhân này ở đây. Mang tộc còn con xá gì? Đó chẳng qua chỉ là những giả quái. Để sư tôn ta luyện cấp mà thôi. Mau lên, Muộn rồi. đến cả sốt rửa chân cũng không giành được đâu. Đi thôi. Khi đại quân mang tộc kéo đến, làng ta đây, đến một con chuột cũng khó lòng thoát chết. Các ngươi ồn ào quá. Bản vẽ đây. Kẻ nào không muốn chết thì cứ làm theo. Kẻ nào muốn chết thì lập tức đi chết đi. Đừng có khóc lóc trước cửa nhà ta. Đây là cái gì? Giả bậy bạ. Đây là hố hay là cống? Đây chẳng phải là coi người như khỉ sao? Đây không phải. Lâm Hậu Sinh à, ngươi ra đây đi. Làng ta mấy mươi năm nay đều nhờ chữ nhẫn mà tồn tại. Ngươi thì hay rồi, giết sạch không còn một móng. Mạng sống của trăm người trong làng ta phải làm sao đây? Mau ra đây. Mau lên. Các ngươi cứ thế mà bỏ cuộc sao? Muội như yên. Muội hồ đồ rồi sao? Một tờ giấy rách nát có thể đỡ được đau của bọn Mang Di sao? Vô ích thôi. Chạy trốn thì có ích gì sao? Quỳ xuống cầu xin thì có ích gì sao? 10 năm trước, giặc Mang Di kéo đến, các người cũng bảo nhịn nhục rồi sẽ qua. Cha mẹ ta nghe lời các người, giao nộp hết lương thực.
Nhưng giặc mang di có tha cho họ không? Không. Ta tận mắt thấy cha bị chém đầu, mẹ bị bắt đi. Ta cũng sợ hãi. Nhưng đây có lẽ là cơ hội duy nhất để chúng ta sống sót. Các người ngay cả thử cũng không dám sao? Đời này chỉ muốn quỳ gối mà chết, chẳng lẽ không muốn đứng thẳng mà sống một lần sao? Ta đã ngộ ra. Cao nhân cớ sao chẳng ra tay. Đây chính là đại từ đại bi, dạy người cách câu cá. Vị tiên tử này chính là người đại diện của cao nhân. Nàng dùng sự phẫn nộ để thức tỉnh chúng sinh. Đây chính là độ hóa dạy. Tất cả hãy lắng nghe đây. Đây rõ ràng là cửu thiên thập địa, hộ thôn thần trận, bát trận đồ của Gia Cát Khổng Minh. Cũng chẳng bằng nó. Vị tiểu công tử này, Ngươi có thể nhìn thấu sao? Vô nghĩa. bổn công tử từ thuở bé đã thông thạo thiên thư. Nhìn đây. Mời quân vào dò. Nhìn đây. Đóng cửa đánh chó. Trận pháp này trên ứng thiên tinh, dưới ứng địa mạch, dẫu cho thiên binh thiên tướng có đến cũng phải bỏ mạng lại. Làm thôi. Đằng nào cũng chết. Quyết tử. Được. Bổn thiếu gia tuyên bố, ai bái nhập môn hạ lâm thần nhân, tiền lập trận ta sẽ chi. Bữa cơm này ta lo liệu. Làm đi. Đi. Làm đi. Làm đi. Làm đi. Sư tôn người đã phán rằng Kẻ nào muốn bảo toàn tính mạng thì hãy mau chóng động thủ trước khi đêm xuống. Nếu như thần trận này chưa hoàn thành, khi bọn mang di kéo đến, sư tôn người chỉ lo bảo toàn thân mình mà thôi. Còn các ngươi, hãy tự cầu phúc đi dậy. Nhanh lên. Một, hai, đào sâu thêm chút nữa. sâu thêm nửa thước. Theo trận đồ của sư tôn đã chỉ dạy. Cái hố lạc phong này nhất định phải sâu 7 thước 7 tấc. Mau lên. Một thôn xóm nhỏ bé như vậy mà cũng dám giết người của chúng ta sao? Đại nhân, chúng ta có nên xông thẳng vào không? Truyền lệnh của ta, không để một ai sống sót dùng máu của chúng để rửa sạch nỗi nhục của các dũng sĩ. Dừng lại. Khúc điệu này cũng tạm được. Đại ca, chẳng lẽ chúng ta lạc đường rồi? Nơi đây có vẻ không ổn. Quả thật có điều bất thường. Cứ đi thêm chút nữa xem sao. Các ngươi là ai? Hỡi các hương thân, chớ sợ hãi. Chúng ta là biên quân. Biên quân. Thả. Lũ mang di trong thôn này là do kẻ nào làm ra? Chính là Lâm Tiên Sư. Các ngươi ở đây
Kẻ đến là người của quan phủ chăng? Các ngươi đã đến muộn một bước rồi. Vừa rồi mang di kéo đến, sát khí ngút trời. Sư tôn của ta Cũng chính là vị tiền bối này đây. người vẫn ung dung ngồi câu cá, chỉ khẽ nhíu mày một chút, liền phát ra vô thượng uy áp. Lập tức thiên la địa võng tự thành, đại địa vì thế mà sụp đổ. Những kẻ tiểu nhân đó lên trời không lối, xuống đất không cửa. Đây chính là thứ mà người đời đồn đại, lời nói thành phép. Rẽ đậu thành binh, vô thượng thần thông ư? Ngươi là ai? Lâm Phược, một kẻ yêu chuộng hòa bình, ưa sự tĩnh lặng, một người tốt. Những kẻ mang di bên ngoài kia là do ngươi làm ư? Chúng quá ồn ào, ảnh hưởng nghiêm trọng đến giấc ngủ sâu của ta. Ta hỏi là ngươi đã dùng phương pháp gì? Chẳng qua chỉ dùng vài món tiểu xảo có thể khiến cả thế gian nhanh chóng trở nên yên tĩnh, coi như là siêu độ bằng vật lý vậy. Sư tôn thật là siêu độ bằng vật lý. Lý Tứ, dẫn người lật tung thôn này lên, dù có đào sâu 3 thước cũng phải tìm ra chứng cứ. Ta muốn xem thử rốt cuộc là kẻ nào đang giả thần giả quỷ. Dạ, giáo ý. Đã tìm thấy giáo ý. Khắp nơi đều là cơ quan, dây thừng, bàn đạp, ròng rọc. Thiết kế quả là tài tình, như quỷ thần tạo tác. Thuộc hạ tòng quân 10 mấy năm, chưa từng thấy bố cục nào tinh diệu đến vậy. Điều đáng sợ nhất là những tên mang di bị bắt đều còn sống. Giết địch dễ, bắt sống khó. Đây là sự khống chế tuyệt đối. Nếu hắn muốn, cũng có thể khiến mang di chết một cách chính xác. Đây không phải trận đồ, mà là thần binh cứu quốc, thiên bang lợi khí. Lâm đại sư, Lâm đại sư, Lâm đại sư. Trần giọng ta mắt kém không biết núi Thái Sơn. Trước đây có nhiều mạo phạm, còn xin thứ tội. Tài năng của đại sư có thể an bang định quốc, hơn hẳn 100 vạn hùng binh. Xin đại sư nhận chức tổng công trong trấn Bắc quân. Dù lên núi đao xuống biển lửa, ta cũng nguyện tuân theo. Đại nhân hiệu úy, sư tôn nhà ta đang thần du Thái Hư, thôi diễn đại đạo. Việc tu hành này tuyệt đối không thể quấy rầy. Xin hãy đợi sư tôn thần du trở về, ta tự khắc sẽ chuyển lời. Còn việc người có ưng thuận hay không, chỉ có thể xem vào lòng thành và thiên mệnh của ngươi. Ta bái không phải là đại sư, mà là một vị thần có thể ngủ say bất cứ lúc nào. Người này quả có chút chân thành. Vì cầu đạo lại có thể ngồi yên một đêm nơi đây. Vì hiểu ý đây. Sư tôn nhà ta đêm qua thần du tinh hải, suy diễn thiên cơ, đã hao tổn không ít tâm thần. Giờ này người vẫn chưa tỉnh giấc. Người hãy... Sao ngươi vẫn còn ở đây? Ở đây mà giả làm vọng nguyệt thạch ư? Tư thế này quả là chuẩn mực. Tuy nhiên, theo lẽ thường của thân thể, quỳ một gối hơn 8 canh giờ sẽ gây tổn hại vĩnh viễn đến xương bánh chè của ngươi. Ta khuyên ngươi nên đổi tư thế khác. Chỉ cần ngài ưng thuận, toàn bộ binh lực trấn Bắc quân, kể cả đầu của Trần Giọng, đều do ngài tùy ý điều khiển, chẳng đi. Vì cớ gì? Đấng trượng phu đứng giữa trời đất, há lại do quân doanh quá ồn ào. Mỗi ngày khi trời chưa sáng đã thổi cái tù và mục nát ấy, tiếng vang thấu tận trời. Ban ngày lại còn hô vang khẩu hiệu cũ rích ấy, cả đám cùng vang. Lại còn tiếng mài đao, tiếng giao tranh, tiếng gió ngựa.
Vậy thì hạ thần sẽ vì ngài mà xây riêng một biệt viện. Rồi sao nữa? Từ viện này đến quân doanh có cần phải đi bộ chăng? Đi bộ ác hao tổn sức lực. Người nói lời ác phải suy nghĩ. Thôi vậy, ta nói điều này với ngươi làm chi? Vật này ngươi hãy cầm lấy. Không phải để ngươi đắp cho ta, mà là để ngươi mang ra tự đắp lấy, để quân doanh các ngươi được yên tĩnh hơn, hiệu suất chiến trận cũng cao hơn. Như vậy thiên hạ sẽ thái bình, sẽ không còn ai quỳ gối trước cửa nhà ta nữa, ảnh hưởng giấc ngủ của ta. Giao dịch đã thành, đôi bên không còn nợ nhau. Ngươi hãy mau chóng cùng tùy tùng rời khỏi viện của ta, mau cút về đi. Ta còn muốn ngủ nốt giấc hồi long. Đây là thần kỹ đủ sức cải biến hậu cần quân doanh, nâng cao chiến lực toàn quân. Đa tạ đại sư chỉ điểm. Trần Vọng xin cáo từ. Ta tận mắt trông thấy Vị giáo úy cao lớn như tháp sắt kia trước mặt Lâm đại sư liền quỳ sụp xuống, quỳ suốt cả đêm. hơn thế nữa, Lâm thần tiên tùy tay vẽ một đạo bùa. Vị hiệu úy kia xem như báu vật, ánh mắt còn thân thiết hơn cả nhìn cha ruột. Người ấy không phải phàm nhân, người ấy là thần tiên giáng trận để cứu giúp thôn Hạnh Hoa chúng ta. Thần tiên. Đúng, là thần tiên. Hãy bái lại đi. Chỉ cần lòng thành, Lâm đại sư sẽ giúp các ngươi toàn nguyện. Lâm thần tiên, cầu xin người đại phát từ bi, phù hộ lợn nái nhà con sang năm đẻ một lứa 18 con. Con nguyện đúc tượng vàng cho người. Lâm thần tiên ngự trên cao, đệ tử không cầu chi khác, chỉ cầu ban cho một hiền thê như cô Như Yên. Đệ tử nguyện làm trâu làm ngựa. Vô lễ. Lâm đại sư là bậc thanh tu tiên, há đương bọn phàm phu tục tử các ngươi giấy bẩn, công phẩm đặt ngoài cửa 3 thước, kẻ nào lòng không thành. Cút. Ngươi ngẩng đầu cao như vậy làm chi? Chẳng phải thúc kính với đại sư sao? Quỳ lại. Hai cái bánh bao mà đòi phát tài. Lòng dạ ngươi cũng quá nhỏ mọn rồi. Thành tâm một chút. Đủ rồi. Bản báo cáo khảo sát cho thấy chất lượng cuộc sống, chất lượng sống tại Hoa đã vượt mức nghiêm trọng. Đầu tiên, từ thuở ban sơ, thiên khí đã nhiễu loạn giấc ngủ của ta. Thứ hai, tư thất bị quấy nhiễu, mất đi sự an toàn vốn có. Thứ ba, hương khói triền miên khiến không khí ô nhiễm trầm trọng. Kết luận, nơi đây bất tiện để an cư. Chúng ta đi đâu? Đến một nơi mà tình làng nghĩa xóm phai nhạt, không ai biết đến chúng ta. Chúng ta nhập thành. Được. Mau. Sư tôn xin xem. Đây là dân giá. Có quy cách cao nhất của dương gia ta. Trong xe trải 3 tầng, đệm lụa tơ tầm tuyết sơn, Êm ái hơn cả ghế bập bênh. Bánh xe lắp cơ quan giảm chấn độc lập. đi trên đường gập ghềnh cũng chẳng thấy sóc nảy. Lại thêm bông cách âm 2 lớp. Đóng cửa lại, Đến tiếng chim hót cũng không nghe thấy. Đây quả là một tòa di động. hoàn mỹ. Giường ngủ cách ly phàm trần. Không tồi. Ý tưởng thiết kế không tồi. Đại sư đi rồi. Đại sư, người không thể đi được. Người đi rồi, thôn chúng ta phải làm sao đây? Lâm tiên sư. Lâm tiên sư, người không thể đi được. Người đi rồi, thôn Hạnh Hoa của chúng ta phải làm sao đây? Mang Nhi đến ai sẽ bảo vệ chúng ta?
Ta sẽ lập sinh từ cho ngài. Sớm tối 3 nén hương, mỗi bữa đều có mâm quả. Ngài không thể đi được. Phú quý, Lại ồn ào nữa rồi. Phú quý, người không thể đi được, xử lý đi. hỡi phàm nhân các ngươi, đừng cưỡng cầu nữa. Lâm tiên sư, ngài không thể đi được. Lâm tiên sư, ngài đi, rồi chúng ta phải làm sao đây? Lâm tiên sư, Sư tôn người đã dứt trần duyên. muốn nhập thế tu hành, Chút hương hỏa này không thể giữ chân người được nữa. Còn về sự an toàn, sư tôn đã sớm liệu tính. thần uy vĩnh viễn bao trùm Hạnh Hoa thôn. Chỉ cần thành tâm, sẽ được bình an. Mọi người giải tán đi. Sư tôn, Tỉnh Bắc Thành là đại thành bậc nhất phương Bắc. Con cũng đã mua Tĩnh Tâm Viên ở phía Đông Thành, Hậu Hoa Viên. lớn bằng thôn Hạnh Hoa của chúng ta. Đợi khi đã vững chân, Chúng ta sẽ khai tông lập phái. người làm tổ sư gia, ta làm đại đệ tử khai sơn. Đến lúc đó, môn phái sẽ lấy tên Thủy Thần Tông. Thế nào? Cứ như vậy, sư tôn dẫn chúng ta rời khỏi nơi câu chuyện bắt đầu. Ta cứ ngỡ là đi tìm chốn an lạc, sau này mới hay, một tồn tại như sư tôn, dù đi đến đâu chăng nữa, Cái gì? Tôn gia lại bao trọn tất cả các hầm băng ngoài thành. Ngay cả chuyến cuối cùng Dư Hấu vận chuyển từ phương Nam cũng bị bọn chúng cướp mất rồi. chủ nhân xin bớt giận, tiểu nhân đã tận lực rồi. Nhưng tôn gia kia lại có thế tử gia chống lưng. Bọn chúng còn buông lời đe dọa rằng mùa hè năm nay sẽ khiến bọn giao lâu của chúng ta đến một mảnh vỏ dưa cũng chẳng thấy đâu. Thật ư? Ta sợ hãi quá chừng. Các ngươi Dũng chỉ biết nịnh hót, vô dụng. Không đấu lại thì chẳng biết nghĩ cách khác sao? Đầu óc các ngươi chỉ để trưng bày thôi à? Đi thôi. Nhanh lên, nóng chết ta rồi, chủ quán. Hãy cho chúng ta thuê một gian thiên tử nhất hào phòng, cao cấp nhất, mát mẻ nhất ở đây. Vâng, mời quý khách. Mau mau, mời vào. Thành Tĩnh Bắc này sao lại nóng hơn Hỏa Diệm Sơn vậy? Đi, tìm cho ta một ít khoáng thạch gọi là diêm tiêu. Tất cả các tiệm thuốc, tiệm rèn trong thành có bao nhiêu, ta đều muốn hết, ta đều muốn hết. Tiện thể tìm cho ta nước giếng lạnh nhất, càng nhanh càng tốt. Đi. Nhanh lên, nhanh lên. Sư tôn đã đến. Đá này nào có ăn được, mua về để làm chi? Tri thức mới là nguồn lực đầu tiên. Còn ngươi ư, là sức lao động đầu tiên. Mau mau làm việc đi. Rót nước. Chút nước này nào đủ. Đắp chăn vào. Được rồi. Đợi một lát. Sư tôn, đây là tiên pháp gì vậy? Người đã điểm đá thành băng rồi. Chẳng lẽ người chính là... Chẳng lẽ là băng tuyết chi thần trong truyền thuyết? Đây gọi là tiên pháp. Không, đây là khoa học. Nước nhỏ giọt trong một hệ thống cô lập nhất định phải trả giá. Tuy nhiên, dùng diêm tiêu để đổi lấy sự biến đổi trạng thái của nước. Cuộc giao dịch này
Không lỗ. Tiên pháp này. Hít một hơi. Cảm giác toàn thân ta 3.600.000 lỗ chân lông đều thư thái cả rồi. Sư tôn, người quả là thâm sâu khó lường. Thật sự có thể hạ nhiệt. Có vật này ta còn cần phải vất vả đi tranh giành với Tôn gia. Những tảng băng hầm đã tan chảy một nửa kia sao? Cả thị trường mùa hạ, cả ngành giải nhiệt phương Bắc đều sẽ thuộc về ta. Thế tử Tôn gia, một lũ vô tri ỷ thế cậy quyền, đều sẽ phải run rẩy dưới chân ta. Vị công tử này, xin phiền hai vị có thể tạm lánh đi chốc lát. Tiểu nữ có chút chuyện làm ăn, muốn cùng vị công tử này bàn bạc. Đi thì đi. Vị công tử này, tiểu nữ là Tần Mộng Giao, vừa rồi có mắt không thấy Thái Sơn, đã có phần thất lễ, mong công tử thứ lỗi. Chẳng hay thần kỹ chế băng giữa mùa hạ này của công tử có thể cùng tiểu nữ hợp tác chăng? Tiểu nữ nguyện bỏ ra vạn lượng hoàng kim để mua đứt kỹ thuật này. Tiểu nữ đường đột rồi. Thần kỹ như vậy, vạn kim khó cầu. Tiểu nữ nguyện dâng 5 thành cổ phần của Mộng Giao lâu này, cùng công tử chia sẻ phú quý. Năm thành cổ phần. Cổ phần quản lý nghĩa là phải xem sổ sách, phải nghe bẩm báo, phải dự hội nghị cổ đông, tốn hao tâm lực. Bác bỏ. Tiền bạc quá nặng nề, ta chẳng muốn cầm. Sổ sách dày cộp, ta chẳng muốn xem. Từ hôm nay, tiền tài của ngươi cùng với thân thể ngươi đều do ta quản lý. Ngươi cứ tiếp tục làm chủ của Mộng Giao lâu. Một mặt thay ta kiếm tiền, đồng thời một mặt thay ta tiêu tiền. Ngươi chỉ có một nhiệm vụ. Ngươi phải đảm bảo, ngoài việc ngủ nghỉ và thư thái ra, mọi sự thế tục, ngươi phải đảm bảo ta chẳng bị chúng quấy nhiễu. Ngươi làm được chăng? Đây chẳng phải một cuộc giao dịch, đây là một cuộc chinh phục trần trụi, không thể nghi ngờ, từ một chiều không gian cao hơn. Đối phương chẳng màng tiền bạc hay sản nghiệp, người ấy muốn quyền tuyệt đối chi phối. Nếu cược thua, vạn kiếp bất phục. Nếu cược thắng, ta sẽ có được một vị thần làm chỗ dựa vững chắc nhất. Chủ nhân, hai vị khách quan, xin mời vào. Cạn chén. Uống rượu ngon. Tiếp tục. Thêm một chén nữa. lão gia, đi thong thả. Thật không tồi. Được, cạn. Nào. Món ăn ngon, rượu ngon. Thêm một chén nữa. Một lũ phế vật. Thế tử gia bất giận. Nàng Tần Mộng Giao kia chẳng hay từ đâu mà có yêu pháp chế băng giữa hạ chí. Yêu pháp. Bản thế tử sẽ đi gặp nàng ta, để xem yêu pháp của nàng ta cứng rắn hay đao của bản thế tử sắc bén hơn. Tần Mộng Giao đâu? Bảo nàng ta cút ra đây tiếp rượu. Mau đi. Hỗn xược. Đây là sản nghiệp của chủ nhân nhà ta. Chó hoang từ đâu tới vậy? Ngươi sủa cái gì ở đây? Sư tôn. Ngươi chính là tên tiểu bạch kiểm được Tần Mộng Giao nuôi dưỡng đó sao? Hãy liếm sạch nó đi. Bổn thế tử có thể cân nhắc
Chỉ phế đi một chân của ngươi. Yên lặng đi. Tìm chết. Đồ không biết điều. Kiếm này ta luyện chưa kỹ. Cấu trúc tinh thể kim loại không ổn định, tạp chất quá nhiều, quá giòn. Đã hay. Chẳng nên vì muốn giảm nhiệt mà pha thêm nhiều than đến vậy. Độ cứng đã vượt quá rồi. Ngươi hãy đợi đấy. Ta sẽ tru di cửu tộc nhà ngươi. Đi. Xong rồi, sư tôn, tiên tử. Lần này thật sự xong rồi. Dưới lầu tối đen như mực, toàn là hổ lang chi binh của vương phủ. Kẻ cầm đầu kia là một trong 3 đô úy dưới trướng tỉnh Bắc Dương, tên Lý Cảm. Nghe đồn hắn giết người không chớp mắt. biệt hiệu là Đồ Phu. Đó là thế tử tỉnh Bắc Dương. Phụ thân hắn nắm giữ 20 vạn đại quân, chỉ cần dậm chân một cái, cả tỉnh Bắc Thành đều phải rung chuyển. Hắn nói tru di tam tộc, thì ắt sẽ tru di tam tộc. Dương Phú quý ta anh minh một đời, sao lại phải theo sư tôn? Chết ở cái nơi quỷ quái này chứ. Chủ nhân, việc này đều do mộng giao lâu của thiếp mà ra, tuyệt không có lý do gì để liên lụy đến chủ nhân. Người cứ yên tâm, thiếp đã liệu sẵn đường lui rồi. Dưới lầu, nhà bếp có một mật đạo thông thẳng ra hồ Thành Hà. Yếp đã sai người tâm phúc nhất của thiếp chuẩn bị sẵn thuyền nhanh ở đó. Còn về khối lệnh bài này, nó sẽ giúp người ở phủ của thiếp được tiếp đãi với lễ nghi cao nhất. Còn thiếp sẽ ở lại. Hãy tìm cách cầm chân bọn chúng. Chỉ cần vì ngài, Liễu cô nương cùng Dương công tử cầm chân được 1 canh giờ. Không, 1 nén hương thôi là đủ rồi. Mộng Giao tỷ tỷ, đi thì cùng đi. Ta là gia chủ Tần gia, tòa lầu này là căn cơ của ta. Nếu ta cũng rời đi, Tần gia sẽ hoàn toàn diệt vong. Ta sẽ ở lại, ít ra còn giữ được mạng các ngươi. Hai người đó ồn ào quá đổi. Đánh giá hiểm nguy, mục tiêu Triệu Thiên Hữu có khả năng liên tục gây ra tiếng động lớn và nhiễu loạn vật lý. Đã kích hoạt cảnh báo cấp 1. Bản đồ. Chẳng cần phiền phức đến thế. Hai người, giờ khắc này hãy đi ngủ đi. Sư tôn, chuyện đã đến nước này, lửa đã cháy đến mông rồi, sao ngươi còn có thể ngủ yên? Sao lại không thể? Ta đây vẫn có thể. Giờ ta sẽ đi tắt nguồn của mọi tiếng ồn. Ngươi tru di tam tộc, nếu phụ thân ta nghe thấy, nhất định sẽ nhảy ra khỏi quan tài mà đánh chết ta. Nếu đã không thể thoát, vậy thì cá chết lưới rách. Mộng Giao tỷ tỷ, chết thì cùng chết. 在我回来之前，都给我躺好了。phân tích hệ thống phòng vệ,
áp dụng tuần tra chéo kết hợp với chốt gác cố định, kiểu bố trí phòng thủ cổ điển, tồn tại 17 giây sơ hở khi đổi gác và 12 điểm mù. Sơ hở khắp nơi, như một cái sàn vậy. Đổi ca rồi. Thép Damascus, kỹ thuật rèn gấp nhiều lần, lưỡi sắc bén, trọng tâm cân bằng. Cũng có thể coi là một món đồ mở thư đạt chuẩn. Đế dương chi tướng. Các hạ là ai? Là người Do. Vị hoàng tử nào ở kinh thành phái đến là một kẻ bị quý tử của ngươi làm cho mất ngủ. Một nạn nhân của các hạ là hãy quản thúc con trai ngươi cho tốt. Bản tọa đây chẳng có sở thích nào khác, chỉ thích được ngủ. Kẻ nào dám khiến ta không được ngủ ngon giấc, ta sẽ trở nên bất ổn khôn lường. Một khi ta bất ổn, ta liền ưa thích phá hoại. Chẳng hạn như sang bằng một vương phủ, hoặc hủy hoại một con người. Ngươi có thấu hiểu ý ta chăng? Ta đã rõ. Khi trời rạng sáng, ta sẽ đích thân trói tên nghịch tử ấy đến tạ tội với các hạ. Thái độ không tệ. Ta từ xa vạn dặm đến đây để giải quyết vấn đề ồn ào này, đã hao tổn không ít tâm lực. Theo lẽ thường của trời đất, ta cần một chút bồi thường. Các hạ muốn gì? Vàng bạc châu báu, thần binh lợi khí, chỉ cần vương phủ ta có. Ta mệt rồi, cần nghỉ ngơi một lát. Các hạ cứ thế mà đi sao? Chẳng lẽ không? Ta nhắc lại một lần nữa, hãy quản thúc con trai ngươi. Nó thật sự quá ồn ào. Không có lần sau. Cút về đi. Nơi đây không có phần ngươi. Ngón tay thon dài, cổ tay rắn rỏi, cột sống lại vô cùng dẻo dai. Tổng thể mà xét, kỹ thuật xoa bóp hẳn là thượng thừa. Ngươi theo ta. Thưa các hạ, ngài chớ nên quá đáng. Nói là Ta đã hao tổn nguyên khí, cần được bồi hoàn. Vàng bạc quá tục, lại nặng nề. Thần binh quá ồn ào, lại cùng mòn. Vật này xem ra còn chút hữu dụng. Cứ xem như đây là khoản bồi thường tinh thần. Vì con trai ngươi đã quấy nhiễu giấc mộng của ta. Ta đã thay ngươi định đoạt rồi. Ngươi cho rằng tính mạng của con trai ngươi quý giá, hay nàng ta quý giá hơn? hắn là ai? Là ma quỷ hay thần linh? Không còn quan trọng nữa. Những việc hắn có thể làm, ta dẫu có tận dụng cả đời cũng không thể làm được. Cái lồng giam này ta đã ở đủ rồi. Phụ Dương, người gì cớ gì lại ngăn cản Nhi? Chuyện đêm qua, rõ ràng là Tần Mộng Giao đã mời từ đâu đó một thích khách giang hồ. Cho hắn có gan tày trời, hắn dám sát hại ta sao?
Người hãy đợi đấy. Trời vừa rạng sáng, Nhi sẽ tập hợp 3.000 tinh binh của vương phủ chúng ta. Không, phải là 5.000. Nhi sẽ bao dây mộng giao lâu đến mức nước cũng không lọt. Rồi đem tên thích khách giang hồ kia cùng tên tiểu bạch kiểm đó Đều nghiền thành thịt nát. sau đó bắt Tần Mộng Giao quỳ dưới chân ta mà liếm giày. Phụ vương, người sao chẳng nói gì? Người mau ban cho ta lệnh tiễn. Cùng binh mã. Ngươi còn chưa thấy họa ngươi gây đủ lớn sao? Chính là người đêm qua đó. Hắn một mình vượt qua 360 thân vệ của vương phủ, cứ như vào chốn không người. Hắn chẳng kinh động một cánh chim, chẳng giẫm nát một mảnh ngói. Hắn cứ thế mà đứng trước giường ta, dùng thanh đao này kề vào cổ ta. Ngươi nói xem. Ngươi định dùng binh mã nào để sang bằng một kẻ có thể bất cứ lúc nào lấy đi tính mạng của hai cha con ta? Là thần tiên hay yêu quái đây? Chúng ta đã chọc giận một kẻ mà chúng ta tuyệt đối không thể chọc giận. Không phải tiền bạc. Hắn thậm chí còn chẳng buồn đoạt mạng chúng ta. Điều đó mới thật đáng sợ. Nếu cứ đối đầu, cả dòng họ Triệu chúng ta sẽ như chén trà vỡ tan dưới đất kia, tan xương nát thịt. Vậy nên chúng ta phải khuất phục sao? Chúng ta không chỉ phải khuất phục, mà còn phải khuất phục triệt để. Phải khuất phục sao cho kẻ đó vừa lòng, và càng phải khuất phục sao cho toàn thành đều biết rằng hắn là kẻ mà Triệu gia ta không thể chọc giận. Người đâu? Mau lấy sợi dây thừng lớn nhất đến đây. Bổn vương muốn đích thân trói nghịch tử này đến Mộng Giao lâu tạ tội. Đi mau, đi mau, nhanh lên. Đi. Họ đang làm gì vậy? Đây là vở kịch gì thế? Họ đi đâu vậy? Ta hoa mắt rồi sao? Đó chẳng phải là Dương gia sao? Dương gia định đi đâu vậy? Hình như là đi phụ kinh thỉnh tội vác roi chịu tội, đi tạ tội với bậc thiên nhân. Đi. Đi. Quỳ xuống. Phụ vương, con. Quỳ xuống. Nếu không muốn chết, hãy quỳ cho ngay ngắn. Tội nhân Triệu Đức, dạy con không nghiêm. Dung túng nghịch tử Triệu Thiên Hữu, kiêu căng ngạo mạn, mạo phạm thiên nhân. Hôm nay đặc biệt dẫn nghịch tử này đến đây tạ tội. Kính xin vị tiên sinh trên lầu tha tội. Rốt cuộc người trong lầu là ai? Chẳng lẽ là Khâm Sai đại thần từ kinh thành? Dù là Khâm Sai Cũng chẳng có uy thế lớn đến vậy. khiến một vị phiên dương nắm giữ trọng binh phải quỳ gối. Chẳng lẽ là Võ Lâm minh chủ trong truyền thuyết. Không đúng, không đúng. Các ngươi xem, hôm qua vừa ra mắt kỳ bán hạ nhật, hôm nay vương gia đã quỳ gối rồi. Chẳng lẽ người trong lầu không phải phàm nhân mà là thần tiên ư? Đã tắt đi một nguồn ồn ào công suất lớn, kết quả lại dẫn dụ đến dạng dạng nguồn nhỏ hơn. Điều này có hợp với định luật bảo toàn năng lượng chăng? Thời khắc sư tôn lừng danh thiên hạ đã đến rồi. Hỡi các vị hương thân phụ lão của tỉnh Bắc, Chớ nên hoảng sợ, cũng đừng nghi hoặc. chứ gì có hay chăng? Vì sao tỉnh Bắc dương đường đường? Lại ở nơi đây mà hành đại lễ phục kinh thỉnh tội này? Vì cớ gì? Bởi vì tiên sinh trong lầu, Cũng chính là sư tôn của tại hạ. người là một bậc tâm hoài thiên hạ, ẩn sĩ ngao du nhân gian. Ẩn sĩ cao nhân ư? Kẻ này là Triệu Thiên Hữu, thế tử tỉnh Bắc Dương, thường ngày ức hiếp dân lành. Cưỡng đoạt nữ nhân. Có thật vậy chăng? Thật vậy. Sư tôn của tại hạ. Ngao Du đến đây
không đành lòng nhìn cảnh ấy. Hôm qua, lão nhân gia tại lầu này chỉ khẽ ra tay trừng phạt bằng một chiếc thìa, đã bẻ gãy bảo kiếm của hắn. Đây chính là trừ ác. Mà Tỉnh Bắc Dương thấu hiểu đại nghĩa, Biết rõ sư tôn chính là vì dân trừ họa, là cam lộ trời ban. Bởi vậy hôm nay người dẫn con đến thỉnh tội để chỉnh đốn gia phong. Đây chính là Dương Thiện. Cho nên hỏi bà con, đây không phải là Dương gia quỳ lạy, mà là sư tôn dùng thủ đoạn sấm sét mà mang lòng Bồ Tát. đang bày ra một ván cờ lớn chỉnh đốn càn khôn, trả lại cho tỉnh Bắc một bầu trời quang đãng. Vậy nên chúng ta nên vì dân trừ hại. Vì dân trừ hại, tiên sinh thần uy. Vì dân trừ hại. Vốn định nhẫn nhục nhận lỗi để yên chuyện, nào ngờ bị tên mặt mũi bầm dập này một phen thao túng, cha con ta trực tiếp trở thành kẻ phản diện điển hình. Thật là một ván cờ lớn. Hay cho Một bậc thang để thần tiên hiển danh lập nghiệp. Tần lão bản, tiên sinh, đây là chút tâm ý của Dương gia nhà ta. Tiệm tơ lụa phía Nam Thành, tiệm lương thực phía Tây Thành, 3 bến cảng phía Bắc Thành, tổng cộng 126 cơ nghiệp. Vương gia nói chỉ mong tiên sinh có thể giơ cao đánh khẽ. Ta biết rồi. Đồ vật để lại, người có thể lui. À phải rồi, ngươi hãy về bẩm báo Dương gia nhà ngươi, bảo ngài ấy quản thúc tốt hơn các canh phu trong thành. Tiếng gõ mõ của canh phu đêm qua trễ mất 3 khắc, khiến giấc ngủ của ta bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Ngươi đã rõ chưa? Dạ rõ. Cút. Sự tình đã diễn ra đúng như vậy. Người đó họ Lâm tên Phược, lai lịch bất minh. Hắn không chỉ có thể chế băng vào mùa hạ, mà còn dùng một chiếc thìa đoạn kiếm của thiên hữu. Điều đáng sợ nhất là đêm đó hắn một mình xông vào tẩm thất của ta như vào chốn không người. 300 thân vệ của Dương phủ ta lại không một ai hay biết. Vương gia chớ sợ. Trên đời này chưa có việc gì mà Cẩm Y vệ chúng ta không giải quyết được. Nhưng nói đi cũng lạ, một tên thuật sĩ giang hồ chỉ biết chút tà thuật lại khiến bệ hạ quan tâm. chủ nhân, chuyến này vào kinh, bề ngoài là bệ hạ trọng dụng, thực chất là đặt ta vào nơi đầu sóng ngọn gió, kinh thành nước sâu, các thế lực đang xen chằng chịt. Chuyến này chúng ta nhất định phải hành sự khiêm tốn. Mộng Giao tỷ tỷ, người lo xa rồi. Sư tôn nhà ta là bậc nhân vật nào chứ? Ở tỉnh Bắc Thành, người chỉ hơi ra tay, vị chí tôn kia đã hạ thánh chỉ mời chúng ta vào kinh dự lễ. Điều này rõ ràng là lo ngại thần uy của sư tôn ư? Muốn chiêu ăn. Theo ta thấy, khi chúng ta đến kinh thành, nhất định là vương công quý tộc sẽ đạp đổ cửa, hoàng đế lão nhân gia sẽ nghênh đón. sư tôn của ngươi xem đến lúc đó có chuyện thì sao? Đưa đây, để ta quạt một lát. Đến kinh thành, trước tiên tìm một nơi ngủ 3 ngày 3 đêm rồi tính. Những chuyện khác đợi ta tỉnh giấc đã. Tùy tâm tình. Mộng Giao tỷ tỷ thật xinh đẹp.
Người nói xem, nếu chúng ta có thể sống ở đây cả đời thì tốt biết mấy. Phú quý, hãy ngâm một bài thơ cho ta nghe. Chặn chúng lại. Đừng lại gần, đừng lại gần. Nghe nói nàng 3 tuổi đã có thể đọc ngược thần Đông Bách Thảo Kinh, 5 tuổi. đã có thể thi triển tử ngọ lưu chú châm pháp một cách tinh chuẩn. Bọn lão già râu bạc trong Thái Y viện, Nhìn nàng ấy, ai nấy đều như học trò. Nàng ấy chính là bậc thầy y thuật vậy. Mong cứu được điện hạ. Tô thần y, tình trạng điện hạ ra sao rồi? Vết thương ngoài của thất điện hạ không chí mạng. Điều đáng lo ngại là trên binh khí của thích khách có tẩm độc có phù thảo từ Tây Dực. Độc này sẽ xâm nhập kinh mạch, khiến vết thương lở loét, sưng viêm. Nếu kéo dài, sẽ gây sốt cao không dứt, uất kết trong lòng. Rốt cuộc dương khí hao tổn. Thuốc đá vô hiệu. Dùng củ nhân sâm núi hoang 300 năm trong hộp thuốc của ta để giữ lấy tâm mạch, rồi dùng kim châm cứu huyệt, phong bế độc tố lan tràn, có thể bảo toàn điện hạ 7 ngày vô sự. Dân. thế nào rồi? Điện hạ vẫn chưa tỉnh sao? Việc này phải làm sao đây? Đủ rồi, đủ rồi. Ngươi là ai? Đây là tẩm điện của hoàng tử. Mau mau lui xuống. Điển hình là vi khuẩn kỵ khí kèm theo tụ cầu vàng, nhiễm trùng. Liều kháng sinh phải tăng gấp đôi. Bọn người cổ hủ này ngay cả thuật thanh tràng cơ bản nhất cũng không biết sao. Ngươi không cứu được hắn đâu. Ta không chữa được. Ta là thủ tịch Thái Y viện. Trong thiên hạ này, nếu tôi chỉ nhược ta không chữa được thì không ai có thể chữa được. Ngươi một kẻ không rõ lai lịch. Chỉ 12 canh giờ nữa thôi. Thần kinh trung ương của hắn sẽ vì nhiệt độ cao kéo dài mà chịu tổn thương vĩnh viễn. Đến lúc đó, dù có là Kim La Đại Tiên giáng thế, cũng chỉ nhận được một kẻ chỉ biết chạy giải, vô tri mà thôi. Ngươi, Hãy đi tìm cho ta một cái bánh bao mốc meo. Nhớ kỹ, phải là loại xanh rì, lông tơ xù xì, đầy rẫy nấm mốc. Càng tươi tốt càng hay. Lâm đại ca, vật đã móc meo, ăn vào ắt sẽ đau bụng. Yên tâm đi, không phải cho ta dùng đâu, là cho cái kẻ ồn ào kia đó. Mau đi lấy bộ chén rượu lưu ly mà Tần Mộng Giao đã tặng đến đây, rồi tìm chút rượu mạnh, dựng một cái giá. Ta muốn chưng cất. Sư tôn, người định luyện chế cửu chuyển hoàng hồn đan trong truyền thuyết sao? Đệ tử xin tuân lệnh. Dừng tay. Yêu nhân kia, người rốt cuộc muốn gì? Thống lĩnh đại nhân, kẻ này dùng lời lẽ mê hoặc chúng dân, lại mưu toan dùng thứ ô uế bẩn thỉu này hãm hại hoàng tử điện hạ, tội chứng rành rành. Theo luật phải tru diệt, sao còn không mau bắt hắn tống vào thiên lao? Ta vừa rồi đã nói rồi, ngươi không cứu được hắn đâu. Còn ta đang dùng một phương cách mà ngươi không thể thấu hiểu để cứu hắn. Ta không thể chữa khỏi. Tôi chỉ nhược, 3 tuổi đã biết thuốc, 5 tuổi đã phân biệt huyệt đạo, 10 năm khổ học mới có được thành tựu như ngày nay. Ngươi dựa vào đâu? Chỉ dựa vào bát nước, ngay cả heo cũng không uống. Nước nấm mốc này sao? Ngươi đây không phải là chữa bệnh, mà là sỉ nhục y thuật đến tột cùng.
Vậy được 那 thôi, 好吧， ta sẽ đổi cách nói cho ngươi dễ bề thấu hiểu. 理解的说法。 Cái gọi là độc phủ cốt thảo của ngươi chẳng qua chỉ là thứ khiến vết thương mau hoại tử, mà thứ thật sự khiến thân thể y phát sốt chính là vô số vi trùng nhỏ bé. Ngươi chẳng thể thấy, chẳng thể chạm, mà chén thuốc này của ta chính là để diệt trừ chúng. Đợi khi chúng bị tiêu diệt, cơn sốt tự nhiên sẽ lui. 自然也就退了。 Giờ thì ngươi đã hiểu chưa? 你能听懂了吗？ Dẫu ta đoán ngươi vẫn chẳng tường tận. 我猜你还是不懂。 Tiên sinh, mạng sống của điện hạ nhà ta đều trông cậy vào ngài. Được lắm, ta muốn xem thử yêu nhân ngươi có thể giở trò gì. Nếu điện hạ có bất trắc gì, tôi chỉ nhược ta thề, nhất định sẽ khiến ngươi tan xương nát thịt. Điện hạ. Thái y, Thái y. Hạ sốt rồi, hạ sốt rồi. Tiên sinh. Tiên sinh. Không, lão sư ở trên. Xin nhận ta làm đồ đệ. Muốn học ư? Được thôi. Vừa hay. Vừa hay. Dạo này ta bị làm phiền, đến chết mất bao nhiêu tế bào não. Hãy bóc hết số quả óc chó trên bàn cho ta. Ta cần bồi bổ trí não. Vâng, sư phụ. Dừng tay. Hãy rửa tay cho sạch sẽ. Vâng, sư phụ. Thưa thầy, người đã hay tin chăng lão thất phế nhân kia này đã có thể rời khỏi giường bệnh. Thái y đều xưng là kỳ tích y học, cả triều văn võ đều ngợi khen, chân long hộ thể. Lại còn Tô Chỉ Nhược kia, nghe nói nàng đã tâu bệ hạ xin nghỉ vài ngày. Nàng nói muốn ở Lâm Phủ chuyên tâm tu luyện, tạm thời không trở về Thái y viện. Cái gì? Ngay cả Tô Chỉ Nhược, người đàn bà mắt cao hơn đầu đó, cũng bị thu phục rồi sao? Lâm Phượng kia rốt cuộc đã thôi miên họ bằng cách nào? Thưa thầy, người mau nghĩ cách đi ạ. Mộng Giao tỷ tỷ, tỷ làm hay ta làm đây? Ngươi làm đi. Sư tôn, người nên thức dậy rồi. Hôm nay là ngày hoàng thượng triệu người vào triều. Đúng vậy, chủ nhân, nếu người không mau dậy, hoàng thượng nổi giận sẽ chém đầu đó.
Sư phụ, đệ tử xin lỗi. Châm này đang giết Giang Kê khởi vũ, chuyên châm huyệt dũng tuyền nơi lòng bàn chân, có thể khiến ngài trong chốc lát tinh thần phấn chấn gấp bội. Ta dậy. Khải tấu bệ hạ, thần có bản tấu muốn dâng. Nói, thần muốn hạt tội kẻ này. Kẻ này lai lịch bất minh, lại còn dùng yêu ngôn mê hoặc chúng nhân lấy vật ô uế đã móc meo để trị bệnh cho thất điện hạ. Thật là thường cổ, cấm kỵ du cổ yêu thuật. Giờ đây lại càng to gan lớn mật, dám ngay tại chốn trang nghiêm Kim Loan Điện khinh nhờn thiên uy, ngủ gật. Kẻ yêu nghiệt này nếu không nghiêm trị, ắt sẽ lung lay triều cương quốc bản. Thần khẩn cầu bệ hạ giáng chỉ, đem kẻ yêu nghiệt này xử theo phép nước, để làm gương răn đe. Lâm Phược, nếu ngươi không phải yêu nghiệt, có dám trước mặt văn võ bá quan, trước mặt bệ hạ, hãy thi triển tiên thuật của ngươi để chứng minh sự trong sạch chăng? Khinh, Hợi, Lý, Tháng, Đạm, Dưỡng. Hay lắm, đúng là hô phong hoán vũ. Trẫm sớm đã biết Lâm Ái Khanh là người mang dị thuật, là kỳ nhân nơi thế ngoại. Lưu Ái Khanh, lần này ngươi đã nhìn lầm rồi chăng? Người đâu? Truyền chỉ của trẫm, ban thưởng cho hộ quốc chân nhân Lâm Phược 1000 lạng hoàng kim, 100 tấm gấm vóc, gia phong thái tử thái sư, hưởng bổng lộc nhất phẩm. Khâm thử. Điện hạ, sư tôn đã ăn giấc rồi, hay là người mai hãy đến? Ngày mai không kịp nữa rồi. Thưa thầy, học trò Triệu Hoành có việc thập phần khẩn cấp, xin được bái kiến. Thưa thầy, học trò đêm khuya quấy rầy, quả là tội đáng chết. Nhưng lão cẩu Lưu Tận Trung kia sợ rằng sẽ cùng đường mà làm liều. Học trò đến đây cầu thầy ban cho một lá bùa hộ mệnh. Ta trông giống đạo sĩ bán bùa lắm sao? Thầy đừng trách. Lưu Tận Trung nếu muốn ra tay sẽ dùng ngoại địch quấy nhiễu trước. Đây là mật báo do tổng đốc Bắc Cảnh vừa gửi đến, mang tộc hiện đã tập kết mà biên phòng nước ta. Nhiều nơi như giấy dụng. Một khi kinh thành biến loạn, biên cương thất thủ, học trò thật sự không còn đường lui. Hơn nữa, hiện giờ trên dưới bộ công đều là bè phái của Lưu Tận Trung. Chúng chỉ mong biên ải xảy ra chuyện. Thưa thầy, học trò khẩn cầu thầy chỉ lối mê tân, xin thầy chỉ dạy làm sao trong thời gian ngắn có thể củng cố vạn lý trường thành của ta. Đã rõ. Chẳng phải là tường chưa đủ kiên cố sao? Sợ rằng bị người khác đột nhập, ảnh hưởng giấc ngủ của ta. Đây, cầm lấy mà dùng. Hãy nhớ kỹ, tìm một nơi vắng người, dựa theo phương pháp trên, trộn đá vôi và đất sét theo tỷ lệ rồi nung. Thứ nung ra được sẽ cứng hơn cả đá. Ân sư cao cả, học trò khắc cốt ghi tâm. Đi đi. Điện hạ, thần tiễn người. Cứng hơn cả đá. Đây chính là hy vọng.
có thể dựng nên bức tường đồng vách sắt cho ta, cho quốc gia này. Giữa lúc nguy nan, đây là ân sư ban tặng, một lá bùa hộ mệnh chân chính. Đại ân của ân sư, học trò này suốt đời không dám quên. Đại nhân, thất điện hạ vừa rồi đã bí mật viếng thăm An Thủy Cư trong đêm. Sau một canh giờ, người đã rời đi với vẻ mặt hân hoan, trong ngực dường như giấu một bản đồ nào đó. Sau khi hồi phủ, hắn lập tức triệu tập nội ứng trong công bộ. Dường như có đại sự gì đó. Bản đồ. Nguy hiểm chết người. Không thể chần chừ thêm nữa. Lão thất, dưới sự trợ giúp của kẻ yêu nghiệt kia, cánh càng ngày càng vững. Trong đầu kẻ yêu nghiệt đó, không biết còn bao nhiêu vật phá hoại trời đất kia. Một khi lại để hắn chế tạo ra thứ quái gở nào nữa, công lao của lão thất sẽ không ai sánh kịp. Đến lúc đó, tất cả chúng ta đều phải chết. Truyền lệnh của ta, thông báo cho tất cả mọi người, không cần để tin tức từ biên quan nữa. Kế hoạch sẽ tiến hành vào đêm giao thừa 3 ngày sau. Ta muốn vào lúc bọn chúng đắc ý nhất, lơ là nhất, đoàn viên sum họp, tặng cho bọn chúng một món quà tân niên khó lòng quên được. Sư tôn, có ngon không ạ? Ngon lắm. Chủ nhân, kinh thành đại loạn, nơi đây không nên ở lâu. Ta đã mở mật đạo trong phủ, chúng ta có thể rút lui bất cứ lúc nào. Yêu nhân trong phủ, Lâm Phượng, ngươi hãy nghe đây. Yêu ngôn hoặc chúng, cổ hoặc quân thần, chính là quốc chi cự tặc. Hôm nay, Ngô Mãnh ta phụng lệnh binh bộ thượng thư, Ta phụng mệnh trời mà đến. trừ khử yêu nhân, phò trợ xã tắc. Lên. Thôi rồi, toàn là người. Ta vốn chỉ muốn an yên, dùng bữa tất nhiên mà thôi. Phế vật, một phủ đệ nhỏ nhoi cũng không hạ được. Đâm vào cho ta. Dương Phú Quý, Sư tôn, người có gì căn dặn? ngươi đã chuẩn bị di ngôn rồi sao? Đệ tử xin ghi nhớ. Ngươi hãy ra ngoài, lấy quả pháo thăng thiên, lớn nhất mà ta đã cất giữ, để dành cho dịp Tết. Đốt lên đi. Hôm nay là ngày lễ. Ngoài kia thật náo nhiệt. Chúng ta cũng nên nghe chút tiếng động. Sư tôn. Tiên tử, hai vị hãy cố gắng cầm cự. Đệ tử đi rồi sẽ về ngay. Sư tôn, Đệ tử xin đi ngay đây, thắp cho ngài tín hiệu đạn trên đường Hoàng Tuyền. ngài hãy đợi đệ tử nhé. Yêu nhân này đến lúc chết vẫn không quên hưởng lạc, lại còn chuẩn bị cả gánh hát. Chẳng lẽ đây là muốn tự mình diễn một khúc ca Lâm Trung ư? Tướng quân anh minh, ta thấy 8 phần là biết tướng quân người thần uy giáng thế. Sợ hãi mà chuẩn bị mở kho lương, đầu hàng rồi đó. Mặc kệ, đành liều một phen vậy. Sư tôn, người gọi đây là pháo thăng thiên ư? Đây là muốn chọc thủng trời xanh sao? Cứu mạng, có ai không? Cái đó đến rồi. Mau chạy đi. Vừa đúng lúc.
Sư tôn, thật là thần tích. Kẻ địch bên ngoài đều biến mất rồi, tất cả đều tan thành tro bụi. Người đó đâu phải là Pháo Thăng Thiên, mà là Cửu Thiên Thần Lôi. Phú quý, ngươi nhỏ tiếng thôi, lại quá mức rồi. Chủ nhân, người đi đâu vậy? Chúng ta đi tắt cái cuối cùng, cũng là cái cốt yếu nhất. Cái đồng hồ báo thức kia. Tất cả lùi lại. Triệu Hành, ngươi là nghịch tử, mau bảo lũ chó của ngươi cút đi. Kẻ nào còn dám tiến thêm một bước, ta sẽ cùng lão già này đồng quy vu tận. Ngươi điên rồi sao? Hiếp chế hoàng thượng, đó là tội tru di cửu tộc. Người này buông tay, ta có thể tha cho ngươi. Dừng tay. Sự đã đến nước này, còn có đường nào quay đầu nữa? Hoặc là ta kéo lão già bất tử này cùng xuống địa ngục, hoặc là người ngoan ngoãn mở cho ta một con đường sống. Ngoan ngoãn mở cho ta một con đường sống. Là hắn. Kẻ đã hủy hoại tất cả của ta. Điều này không thể nào. 3.000 tử sĩ của ta, binh mã kinh doanh của ta. Ngươi, rốt cuộc là người hay là quỷ? Ta chỉ là một người muốn an an ổn ổn ăn xong bữa cơm tất niên, ngủ một giấc thật ngon mà thôi. Còn ngươi, quá ồn ào rồi. Phụ hoàng, tâm mạch đã đứt, xin nén bi thương, hãy chuẩn bị hậu sự đi. Mau bắt lấy. Đừng lại gần. Ngươi lừa ta. Quốc gia không thể một ngày vô chủ. Nay gian đảng đã trừ, 4 bể đợi yên. Theo lão thần thấy, thất hoàng tử Triệu Hành nhân hiếu hiền minh, trong lần bình loạn này càng lập công lớn, lẽ nên kế thừa đại thống. Trương đại nhân lời này sai rồi. Luận về thứ bậc, tam hoàng tử vẫn còn đó. Khoan đã. Sư tôn của ta có lời muốn nhắn. Sư tôn của ta phán rằng chọn hoàng đế cũng như chọn gối vậy. Cái ồn ào thì chớ chọn. Kẻ quấy rầy giấc ngủ của ta càng chớ chọn. Tiểu tử Triệu Hành kia còn xem như yên tĩnh, cứ chọn hắn đi. Lời sư tôn ta đã truyền đạt, các ngươi cứ tiếp tục. Pháp chỉ của chân nhân ất là ý trời rồi. Thần xin phụ họa. Thất hoàng tử không, là bệ hạ. Bệ hạ kế thừa đại thống, ấy là thiên mệnh sở quy. Chúng vọng sở quy vậy. Thần đẳng cung thỉnh thất điện hạ đăng cơ xưng đế. Hoàng thượng vạn tuế, vạn vạn tuế. Trẫm có được ngày hôm nay, có thể trả lại thiên hạ một cõi thái bình, thảy đều nhờ công của một người. Lâm Thái Sư với tài năng thần quỷ khó lường, đã đẩy lùi Man Di, bình định loạn lạc, tái tạo xã tắc. Công lao hiển hách ấy, trời đất chứng giám. Trẫm cho rằng chức vị Thái tử Thái Sư hèn mọn, chưa đủ để xứng với công huân của người. Trẫm hôm nay cùng chư vị ái khanh cùng nhau thương nghị, nhất trí suy cử Lâm chân nhân làm hộ quốc nhiếp chính vương của nước ta, cùng trẫm trị vì thiên hạ.
Bệ hạ thánh minh. Lâm chân nhân vạn tuế, vạn vạn tuế. Thưa thầy, quốc gia không thể một ngày không có thầy. Xin thầy hãy nhận ngọc tỷ này, nhiếp chính triều đình, dẫn dắt triều ta đến muôn đời thái bình. Đây chẳng phải là một tờ thông báo tăng ca kinh khủng sao? Nhiếp chính vương mỗi ngày phải thượng triều, phải phê duyệt tấu chương, phải tranh cãi với một đám lão thần. Đây chẳng phải là bẫy, còn đáng sợ hơn cả 996 kiếp trước của ta sao? Đây là muốn ta chết thêm lần nữa. Tiên sinh, dùng để đập hồ đào, quả là không tồi. Ngọc tỷ này, ngươi hãy cầm lấy. Ngươi là thiên tử, trị quốc là phận sự của ngươi, chẳng phải của ta. Sau này cũng đừng gì. Phía đông có vài người chết, phía tây thiếu vài đấu gạo. Những chuyện vặt vãnh mà đến làm phiền ta cũng đừng động một chút là lại dẫn theo một đám người. Họ hội họp ngay trước cửa nhà ta. Chỉ tiêu của ta là thời gian ngủ nghỉ, chứ nào phải thiên hạ thái bình. Đương nhiên, phàm sự gì cũng có ngoại lệ. Nếu như ngươi thực sự gặp phải khó khăn không thể giải quyết, trừ phi trời sập đất lở,